đây mong bọn nó thì chụp chung một nhóm sao chúng mày một căn Robert ASM Online hai nhà này ha giờ mà nhà bờ trần ôi Phật giờ mà tới cứ tao này tên hai con tao mới cái đăng tháp Phật giờ thôi vậy Phật chân giờ nè nhà chúng mày yes phải một câu ngay phải một câu phải ba sao tay pháo đã rồi giờ tao giờ nhầm tao đi Xôi nha mọi con ơi. Nè. Thôi, nhanh. Kem rác. Cho chúng một đợt phát, hai năm bánh bò. Hai năm một đợt vào. Rồi đây là hai. Hai đứa kia, phát pin hai đứa kia. Giờ đặt top viêm á, mà bật đến. Top viêm đấy, bật vía. Đúng không? Apa yang ngâm không ta ngâm giá ngâm nào là apa yang đặt cho cái ngâm pi là để đánh ngay đất này một cái bỏ vô căn bỏ vô tua đấy ngâm được nhưng mà thôi với mình có đường đồng thống mà đừng quá Phật thôi hít số thôi mà cô này còn cái chập Phật đen đó có đánh ba này gồm ngào hai bên tầng mặt tê tê hai là tầng mặt tê hợp bên tầng tê ba đừng tê lục lời môn á đặt chuột này đặt nồng té hai bạc lớn tích chặt Phật dân là Phật dân ngào đuối chặt tới chụp bò hay đôi cam sạch dọn hóa để bom ô nơi tam tê ha phải covid á bị tranh cay để thơ được tam trong tay bọn miền Phật miền ấy á ôi cứ chơi ốc vào phải cô nhớ là lấy muối á thấy blind không trôn chơi chất nhầm gì kế mà tay pháo nó sợ nó là bình bờ lưu miền bay bờ cố nó chơi chất nhầm tích cái tay việc tay clang đôi bên bò cái phòng sợ bên bò sợ nhưng đi chân em chỉ để chẳng à được rồi đi một tha miên mà trang bị trang bấy trang đẹp đừng ăn này nó có rồi áo chụp năng dần dùng lại nhằm vậy mới bóng ôn cái chết là vậy là nhìn vậy dân dây bà ta nhằm bà ta phải dân dây bà ta nhằm đó trong này bóng ôn lớn như cô biết bị căn một tu hề bóng ôn nơi tét dân đáy hay bóng ôn trong bát trên đất lái cùng lịch giọt chéo má nào con hai chi viên cũng được lấy đang biên mà được này chi viên nơi ngay pi mà nút mà máy cái pi này đập bí đưa giới hình sạc để sang biết á máy bò ai bảo mong con trăm bạch tế bị trăm trên này nơi không tiếp rồi chẳng à
Những con đi đấy. Mong rồi bây bông con ốc tóc á, bông con chờ vật sang á, nhắm tới bắt cá ốc tóc rồi sang điện. Không mà em mà bồn nhằm lên đây vậy lên đây rất chắc mà cho em mà bồn. Vậy mày mặt nhóm có đủ hết, hai nhóm chỉ cho nhầm hết nè khác mặt ba cái luộc ấy gà đây nha mình bao nhóm mặt ba luộc mi luộc hết nhóm chỉ cho nhầm mi nhầm hết nhặt ra mặt ba luộc mi luộc hết ốc nhầm hết để từ luôn nhóm mới có đúng không nè xanh và đây nhóm chỉ nhầm cái đấy ta sẽ câu nào mà xanh. Mong câu này anh em bông này hơn xanh ở lại chúng taเอาคนมาปนนักนี่เดี๋ยวบ้านโจตัวสนาเยี่ยมจุกนี่ในวิดีโอใกล้บันตอนที่ไหนบ๊ายบาย